Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món dưa cải chua nha. Dưa cải muối siêu đơn giản luôn, chua ngon mà nhanh ăn nữa. Với cái nước vo gạo thì mình thấy cách này ai cũng sẽ làm thành công cái món dưa cải ngon tại nhà thưởng thức luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp luôn nè. Trước hết đó là mình đi vo phần gạo để mình lấy cái nước vo gạo này nè. Rồi cái này thì các bạn trước khi mình nấu cơm đó, mình vo rồi cái mình đem cơm đi nấu luôn để gạo nó không có bị hư nha. Phần nước vo gạo này thì mình lường ra 1,5 lít rồi cái cho lên trên bếp luôn. Các bạn sẽ nấu lên á. Mình cho vào trong đây 2 muỗng canh muối hạt nữa. Còn này là 3 muỗng canh đường thốt nốt sắc nhỏ ra. Các bạn sẽ nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi, nó tan đường muối. Khi mà hỗn hợp nó tan hết phần đường muối nó sôi thì có bọt vậy nè, do là cái nước vo gạo á, thì các bạn cứ tắt đi, mình chờ nguội. Kết hợp với đây là một nhánh gừng. Có gừng á, khi mà các bạn muối dưa cải á, nó tăng thêm cái hương thơm, ăn nó sẽ ngon. Còn không có thì các bạn không cho cũng không sao luôn. Mình có gừng thì xắt ra nhỏ nhỏ. Rồi bên đây là củ hành tím, mình cũng xắt nhỏ nhỏ luôn, cho vào. Hoặc là không có thì các bạn cứ dùng cái cải mình ngâm không cũng được. 2 cái cây cải sậy, cải dưa chua làm muối. Thì lúc này vô mùa Tết rồi đó các bạn, nên là cải này người ta bán ngoài chợ nhiều lắm, các bạn có thể mua nha, cũng rẻ. Rồi bây giờ thì mình sẽ xắt ra đừng bẹ. Hoặc là nếu mà các bạn muốn mình ngâm luôn nguyên cái cây vậy nè thì cũng được, thì mình ngâm cho nó ngập cũng được nha. Còn ở đây thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cái cách mà mình xắt nhỏ nhỏ ra, làm vậy nó nhanh thấm hơn mà nó gọn gàng nữa. Cái này mình mua cái lựa cái trắng ở bên trong nó nhiều vậy nè, cái bắp nó càng nhiều thì cải nó non. Rồi các bạn sẽ xắt ra miếng miếng vừa ăn vậy đó. Mình ngâm xong là mình ăn luôn, không cần phải xắt nữa. Rồi cái cải này, cái bẹ này nó non ngon ghê luôn, nó trắng tinh nè. Cải mà các bạn mua non non vậy nè ăn nó mới ngon, còn mua mà xanh quá là nó không có được non á, ăn nó cũng giảm cái độ giòn ha. Mình xắt ra hết, nhìn cái cây cải là thấy ngon liền á. Cải này làm dưa sẵn vậy nè, các bạn ăn cùng với thịt kho, cá kho, hoặc là mình ăn cùng với đồ nguội pate chả lụa nè, hoặc là mình ăn mình hầm canh xương cũng ngon luôn, xào trứng cũng ngon luôn. Xắt xong hết rồi nè, 2 cái cây cải quá trời luôn, một mâm luôn các bạn. Xắt ra xong là bắt đầu, hồi nãy mình đã rửa sẵn rồi nha. Mình nấu một cái chảo nước cho nó sôi lên á, đừng có sôi bùng ha, mình chỉ cần sôi tim thôi. Bạn sẽ thả vô để mình trụng sơ. Cho cải này vô mình trần sơ, không có cần phải phơi nắng gì hết. Trần sơ qua cái để cho nó nóng á. Rồi là mình vớt lên liền. Mình vớt lên cho nó ráo, cho hết vào bên cái rổ luôn. Các bạn cứ vớt hết rồi cái mình cho cải vô mình trụng tiếp Trụng sơ qua khoảng vài chục giây thôi, cho cải nó thấm đều cái phần nước nóng là được, không cần phải trụng lâu. Trụng vậy là giúp cho cải của mình nhanh thấm và nó lên màu đẹp. Rồi bây giờ sẽ trùm nó lại nè, giữ ấm để cho cái phần này nó lên màu đẹp. Rồi các bạn cứ để yên ở đây nha, vài tiếng vậy đó. Quay trở lại cái phần rổ cải, bây giờ nó cũng mình để vài tiếng rồi đó, nó cũng nguội lắm rồi, thì cải của mình lúc này nó sẽ có màu. Các bạn để cho nó ráo ở trong cái rổ vậy luôn. Rồi bây giờ sẽ cho vào trong hộp nha, bắt đầu mình ngâm cái phần nước đường. Nước đường là mình chuẩn bị trước để cho nó nguội á, nó không có bị nóng. Thì khi mà cải nó đã làm xong các bạn cứ cho vào mình ngâm luôn là được Cho hết vào trong 2 cái hộp này, hoặc là cho vào hũ nhựa cũng được. Các bạn sẽ cho thêm cái phần củ hành và gừng vô. Mình ngâm cái thời gian mà nó lên men chua thì gừng và củ hành này nó cũng chua ngon, mình ăn cùng luôn. Rồi sẽ chế cái phần nước đường muối vô. Cái hỗn hợp nước này là mình làm thường xuyên luôn mỗi năm nào mình cũng làm cách này, mình thấy ăn rất là ngon.
Các bạn để lâu cải của mình nó vẫn chua ngon chứ nó không có bị lên meo gì hết. Thì mình thấy cái cách nào hay và áp dụng thành công thì chia sẻ để các bạn có được cái món dưa cải ngon thưởng thức mà siêu đơn giản luôn, lại có màu đẹp nữa. Đậy kính rồi, 2 hộp thì chỉ việc là các bạn chờ thôi nha. Mình chờ từ 2 cho đến 3 ngày là có thể ăn được rồi, có dưa cải nó chua ngon. Ở đây là mình để luôn 3 ngày nè. Còn các bạn thích chua ít á, thì các bạn cứ để 2 ngày là được nha. 2 ngày là nó cũng lên men, nó cũng chua. Nhưng mà 3 ngày là ngon nhất. Đây, cải nó có màu rồi nè ha. Cái phần củ hành nó cũng tím hơn, nó tái hơn rồi đó, nó chua ngon rồi đó. Dưa cải muối chua làm đơn giản là mình sắc sẵn ra vậy nè, ăn á mình gấp lên ăn luôn, nó tiện. Cái phần này là nó chua vừa ăn lắm, chứ không phải là nó chua mà chua ái ha, chua dịu dịu vậy đó, ăn nó ngon. Còn các bạn để lâu quá thì nó sẽ chua nhiều hơn, tùy ý thích à. Nếu mà thích chua nhiều hơn thì để 4 ngày, 3 ngày là ăn vừa, còn 2 ngày á, thì nó mới chua nhẹ. Thấy quá trời ngon luôn á, sắc sẵn, vừa tiện vừa ngon mà lại nhanh thấm. Còn các bạn để nguyên một cái cây cải á, thì mình phải cho vào cái hũ rất là lớn và nước phải ngập luôn thì nó mới chua. Đây cái phần cải nè, chua ngon mà nó có màu đẹp nữa. Làm cái đường thốt nốt hoặc là đường thùng, đường chải á, cũng được luôn. Còn đường cát á, thì nó sẽ hơi trắng. Nếu mà đường cát á, thì các bạn làm cái đường cát vàng đó nha, thì phần cải của mình nó mới có màu đẹp. Và cái đường thốt nốt thì mình thấy ướp vào trong cải á, nó thơm. Vài muỗng thôi, sắc nhỏ ra là mình thấy rất là ngon. Cải vừa đẹp vừa thơm mà lại hấp dẫn nữa, giòn rụm luôn. Cái này á thêm một cái nồi thịt kho trứng nữa, chấm vô ha, ngon hết sảy luôn á. Phần cải này còn lại thì khi mà nó đã chua ngon rồi á, các bạn cứ cho vào ngăn mát tủ lạnh ha, mình để mình ăn từ từ. Còn nếu mà để bên ngoài thì nó chua nhiều lắm. Đến khi nào mà mình thấy nó chua ngon vừa ăn thì bảo quản tủ mát, ăn từ từ. Mình ăn được 2 tuần luôn, nó vẫn ngon. Thì bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh mình. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng. Lựa chọn nhiều sản phẩm mình có bán á. Nếu mà thấy giá cả phù hợp á, thì mua ủng hộ kênh mình. Xin cảm ơn các bạn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.